Cúp đẹp quá mấy ní ơi, chuẩn bị cá lên núi lụm cúp nè. Ngày 9, 10 tháng 8 này á, ở Tây Ninh có một show beta nha, lần đầu tiên tổ chức ở trên Tây Ninh luôn. Và đây là một số hình ảnh của anh chị trong ban tổ chức nha, rất là uy tín luôn, toàn là những tiền bối trong giới beta. Và đây là hình ảnh của một số anh em giám khảo. Show lần này có mời anh Timmy Hen, người Malaysia về chấm thi, và 4 anh em giám khảo cũng lâu năm nha, rất là uy tín. Còn đây là thư mời, địa chỉ mời tất cả anh em đồng ngư giới beta có thể ghé tham quan và dự thi cá nha, vào cổng miễn phí. Cúp cá đợt này cũng rất là ok luôn, đặt từ Malaysia gửi về nè anh em. Đó, nhìn sơ sơ là thấy mê rồi, chuẩn bị cá đi nè. Và đây là bảng thi cá và một số hình ảnh liên quan tới bảng thi. Anh em có thể tham khảo xem cá mình phù hợp với bảng nào thì mang đi thi bảng đó nha.